Hôm nay cũng nhân ngày kỷ cơm của ba của anh Toàn và chị Huệ, em xin hát tặng quý anh chị cũng như tất cả bà con ở đây bài hát hai câu giọng cổ thôi, Tiếng Chài Trên Sáp Bông Qua. Đề nghị chúng ta cho đàn vỗ tay thật to, thật nồng nhiệt để khích lệ tinh thần của Thục Quanh ạ.